CSGO xin được chào các bạn. Hòa bình thường phải trả giá bằng chiến tranh, đó là một xã hội kỳ lạ mà con người đang sở hữu. Câu chuyện muôn thuở này đã khiến cho hầu như bất kỳ quốc gia nào cũng đều phải liên tục hiện đại hóa quân đội của mình. Năm 1975, Việt Nam thống nhất đất nước sau một cuộc chiến vô cùng thảm khốc kéo dài gần 30 năm. Năm 1979, Cộng hòa Nhân dân Trung Hoa tiến hành xâm lược Việt Nam với nỗ lực nhằm trừng phạt Hà Nội vì cuộc chiến tại biên giới Tây Nam. Cuộc chiến kéo dài 1 tháng, kết thúc bằng việc quân đội Trung Quốc rút khỏi Việt Nam sau những tổn thất nặng nề, nhưng họ lại không thu được bất kỳ mục tiêu chiến lược nào. Đó chỉ là một vài ví dụ cho những cuộc chiến gần nhất trong quá khứ của người Việt, và tương lai thì không gì là không thể. Vì vậy, Việt Nam chắc chắn đã phải tự trang bị cho mình những vũ khí thuộc loại tân tiến nhất thế giới, tất nhiên là trong phạm vi tiềm lực kinh tế của mình. Với một lãnh thổ có đường bờ biển dài tới 3.200 km, rõ ràng việc bảo vệ lãnh hải là điều tối quan trọng. Trong bối cảnh các nước có tiềm lực tài chính khổng lồ sẽ đầu tư vào tàu sân bay mà báo giá trung bình cũng phải tầm trên 10 tỷ USD, song song với đó là một dàn tàu hộ tống cũng không kém phần đắt đỏ. Chính vì vậy, để phù hợp với tiềm lực tài chính của mình, Việt Nam đã tạm thời chọn hướng đi khác, đó là đầu tư mạnh tay vào tàu ngầm, một trong những loại sát thủ khiến tàu sân bay phải khiếp sợ. Vậy thì loại vũ khí đầu tiên mà chúng ta phải nhắc đến đó chính là những con quái vật nằm sâu trong lòng đại dương. Tháng 12 năm 2009, Việt Nam lần đầu tiên ký hợp đồng mua của Nga 6 tàu ngầm hùng mạnh lớp Kilo, được phương Tây mệnh danh là hố đen trong lòng đại dương, thuộc dự án 636 Vansa Yanka, trị giá 2 tỷ USD, một trong những hợp đồng lớn nhất lịch sử xuất khẩu khí tài hải quân của Nga. Ngoài đóng tàu, hợp đồng bao gồm việc cung cấp các thiết bị phụ trợ, huấn luyện cho 53 sĩ quan thủy thủ Việt Nam trong nhiều tháng tại Nga. Như vậy, ước tính tổng chi phí trên mỗi tàu là khoảng hơn 330 triệu USD. Tất nhiên, đó là giá công bố, còn giá sale khi mua online có thể sẽ khác. Tuy nhiên, phí ship hàng là khá chát, và đặc biệt khó khăn khi các gói vận chuyển thì cũng chưa có gói nào ship hàng hạng nặng đến vậy. Tàu ngầm lớp Kilo nằm trong danh sách tàu ngầm được Nga cho phép xuất khẩu. Các quốc gia đang vận hành hoặc đặt hàng bao gồm Algeria, Trung Quốc, Ấn Độ, Iran, Ba Lan, Romania và Việt Nam. Hợp đồng của Việt Nam được Nga cho triển khai từ năm 2010 và chiếc thứ 6 cũng là chiếc cuối cùng trong hợp đồng này được hạ thủy vào tháng 9 năm 2015. Việt Nam đặt tên 6 con tàu gắn với các thành phố lớn, đó là Hà Nội, Hải Phòng, Đà Nẵng, Khánh Hòa, Hồ Chí Minh và Bà Rịa Vũng Tàu. Kilo thuộc lớp tàu ngầm tấn công chạy bằng động cơ diesel điện, có nhiệm vụ tác chiến chống hạm và chống ngầm, thuộc một trong những loại tiên tiến nhất thế giới. Nó có chiều dài gần 74 m, chiều ngang gần 10 m, lượng dã nước là 3.100 tấn, tốc độ lên tới 37 km/h, lặn sâu tối đa là 300 m, hoạt động độc lập 45 ngày đêm và thủy thủ đoàn là 52 người. Tàu được trang bị 6 ống phóng ngư lôi đường kính 533 mm, nhưng vũ khí uy lực nhất phải kể đến là tổ hợp tên lửa hành trình đa năng Club S. Tổ hợp này có nhiều mẫu tên lửa khác nhau, có thể kể đến như sau: tên lửa chống hạm phiên bản 3M54E, đầu nổ nặng 450 kg, tầm bắn tối đa là 220 km, đủ sức phá hủy tàu mặt nước cỡ lớn. Còn phiên bản 3M54E1 thì có tầm bắn 300 km, bay ở tốc độ cận âm 990 km/h. Chúng ta có thể liên hệ sang tốc độ âm thanh trong điều kiện tiêu chuẩn là 1236 km/h. Tên lửa chống ngầm 91RE1 có vận tốc siêu âm với tầm bắn là 50 km, ngư lôi trang bị đầu nổ 76 kg, có khả năng khóa mục tiêu, đủ sức đánh thủng vỏ tàu ngầm của đối phương. Tên lửa 3M14E tấn công mặt đất, sử dụng kết hợp với hệ thống định vị toàn cầu, hệ thống phân tích độ cao và khớp ảnh địa hình với tầm bắn lên tới 300 km. Nhờ công nghệ hiện đại làm giảm đáng kể độ ồn cho lớp Kilo, giúp nó có khả năng tàng hình trước các thiết bị định vị thủy âm hiện đại. 6 tàu ngầm Kilo hiện đại của Việt Nam mua của Nga chính là mối quan ngại lớn cho hải quân của các nước láng giềng manh động. Mặc dù họ cũng có thể sở hữu các lớp tàu ngầm tương tự, nhưng lại không được thiết kế phù hợp cho các mục tiêu săn ngầm. Loại vũ khí thứ hai chắc chắn chúng ta phải bàn tới, đó chính là vũ khí tấn công trên mặt biển. Một trong những loại vũ khí đắt đỏ và nguy hiểm bậc nhất trong tay quân đội Việt Nam, đó chính là 4 tàu hộ vệ Gepard 3.9 được mua từ Cộng hòa Tatarstan thuộc Liên bang Nga. Theo các cò môi giới tàu chiến, giá của mỗi chiếc khoảng 350 triệu USD.
Gepard 3.9 được chế tạo với nhiệm vụ tuần tra, hộ tống và bảo vệ lãnh hải, chống các tàu mặt nước, chống tàu ngầm và phòng không tầm thấp. Nó có chiều dài hơn 102 m, rộng 13 m, mớn nước 5 m, lượng choán nước khoảng 2.200 tấn. Lá chắn phòng thủ chủ lực của chiến hạm này là hệ thống tổ hợp pháo phòng không tên lửa Pama. Nó được trang bị 8 tên lửa phòng không tầm thấp Sosna-R với tầm bắn 15 km, độ cao 10 km. 2 pháo bắn siêu nhanh AK-630 6 nòng cỡ đạn 30 mm với tốc độ bắn lên tới 5.000 viên trên phút, tầm bắn hiệu quả từ 4 đến 5 km, được chế tạo cho nhiệm vụ phòng không, đánh chặn tên lửa và tiêu diệt xuồng đổ bộ của đối phương. 4 ống phóng ngư lôi 533 mm ở hai bên mạn tàu giúp nâng cao năng lực tác chiến chống ngầm. Pháo hạm AK-176M cỡ nòng 76,2 mm, tầm bắn tối đa 15 km, tốc độ bắn 120 viên trên phút. Pháo có thể tác chiến chống tàu mặt nước cỡ nhỏ, xuồng tuần tra, pháo kích các mục tiêu ven biển và phòng không. Nếu so sánh pháo 76,2 mm với pháo chính 460 mm trên chiến hạm Yamato của người Nhật từ thời Thế chiến II thì có vẻ thật là cá đuối. Thế nhưng thời đại của những khẩu pháo siêu to khổng lồ đã trôi qua quá lâu rồi. Ngày nay các chiến hạm sẽ đọ sức bằng các loại tên lửa tân tiến. Hệ thống hỏa lực mạnh nhất trên tàu là 8 tên lửa chống hạm KH-35 Uran-E có tầm bắn lên tới 250 km, sử dụng radar dẫn đường cho đầu đạn 145 kg. Nếu bắn trúng đích, một quả đạn này có thể nhấn chìm chiến hạm trọng tải 5.000 tấn ngay lập tức. Đối với các chiến hạm lớn hơn thì cách đơn giản là có thể bắn vào các khu vực trọng yếu của tàu địch, hoặc đơn giản hơn nữa là có thể khai hỏa liên tục cho đến khi nào tàu của đối phương chìm hẳn thì dừng lại. Gepard 3.9 có sàn đáp cho trực thăng chống ngầm K-28. Đây là phiên bản xuất khẩu của trực thăng trinh sát và chiến đấu chống ngầm K-27 do hãng Kamos Helicopter chế tạo. Tuy nhiên, chiến hạm này không đủ chỗ để thiết kế nhà chứa chuyên dụng mà chỉ có một góc nhỏ để che phủ phần nào cho trực thăng. Ở đỉnh tháp chỉ huy là hệ thống radar phòng không Positive ME có tầm trinh sát là 150 km. Chiến hạm này có hệ thống động lực kết hợp giữa động cơ diesel và tua bin khí, cho công suất lên tới 23.000 mã lực, tốc độ tối đa là 52 km/h. Tàu có thể hoạt động liên tục 20 ngày trên biển với phạm vi là 9.200 km. Một số thông tin cho rằng dự kiến trong tương lai Việt Nam sẽ mua thêm 2 chiếc nữa từ Nga và được yêu cầu sẽ nâng cấp tích hợp thêm tên lửa hành trình chống hạm siêu thanh Kalib với mức giá nâng lên khoảng 400 triệu USD cho một chiến hạm. Giới quân sự thì cho rằng khả năng này là rất khó vì Ukraine từ chối cung cấp động cơ tua bin khí cho Nga. Đây vẫn là thiết bị mà Nga chưa thể làm chủ. Vì vậy, nhiều khả năng Hải quân Việt Nam sẽ đàm phán chốt hạ các chiến hạm tàng hình Sigma 9814 mà Hà Lan đã giới thiệu trước đó. Tiếp tục với mặt trận trên biển, không thể không kể đến loại vũ khí thứ ba, đó chính là tên lửa chống hạm. Về lực lượng tên lửa chống hạm, Việt Nam hiện đang được trang bị loại tên lửa K300P Besson P. Đây là loại tên lửa chống hạm khét tiếng do Nga sản xuất với chức năng chính là phòng thủ dọc bờ biển. Hệ thống bao gồm 4 xe phóng tên lửa, mỗi xe mang 2 ống phóng TPS chứa đạn tên lửa, 2 xe điều khiển trọng tải 25 tấn. Thời gian chuẩn bị chiến đấu là trong vòng 3 đến 4 phút. 4 xe chở đạn được trang bị cần cẩu có trọng tải 5,9 tấn dùng để tiếp đạn cho xe phóng tên lửa. Ngoài ra còn có một số thiết bị hỗ trợ kỹ thuật và huấn luyện chiến đấu khác. Theo thông tin từ các cò buôn tên lửa, giá của hệ thống này vào khoảng 150 triệu USD. Hợp đồng mua 2 hệ thống cùng 40 quả tên lửa của Việt Nam có giá khoảng 300 triệu USD. Để cho dễ hình dung, chúng ta sẽ thử quy đổi giá gạo. Với giá gạo niêm yết trên Shopee tại thời điểm mà CSGO nghiên cứu đang là 16.300 Việt Nam đồng trên 1 kg. Như vậy với 300 triệu USD sẽ có thể mua được khoảng gần 430.000 tấn gạo. Trên chiến trường, trong lúc giao chiến, nếu mạnh tay thả 430.000 tấn gạo thẳng vào trận địa của đối thủ, chắc chắn chúng sẽ phải khóc thét và ra hàng ngay lập tức. Tuy nhiên, giải pháp nghe có vẻ rất hợp lý này vẫn chưa được giới quân sự cấp cao tán thành. Trên xe phóng tên lửa, ống phóng có chiều dài 8,1 m, đường kính 71 cm, trọng lượng 3.900 kg. Nó sẽ phóng loại tên lửa chống hạm có tầm hoạt động tối đa lên tới 350 km với mục tiêu trên biển. Tốc độ tối đa là hơn 3.000 km/h, mang theo đầu đạn 250 kg, đủ sức đánh chìm mọi loại tàu hộ vệ chỉ bằng một phát bắn trúng đích duy nhất. Nếu các tàu chiến trên biển của đối thủ đã bị tiêu diệt hết, hệ thống này có thể được chuyển sang sử dụng để tấn công các mục tiêu trên mặt đất nhằm tránh lãng phí.
Loại vũ khí thứ tư bắt buộc phải đầu tư mạnh tay, đó chính là vũ khí phòng không. Lý do thì rất rõ ràng, thế giới đương đại vẫn đang là kỷ nguyên của hàng không mẫu hạm, trong khi Việt Nam lại có đường bờ biển dài. Khi xảy ra chiến tranh, các cuộc tập kích không quân là điều mà người Việt bắt buộc phải chống đỡ. Và về phương diện này, Việt Nam đang sở hữu dàn tên lửa phòng không S-300 PMU-1 của Nga, một trong những loại tên lửa phòng không mạnh nhất thế giới trong giai đoạn đầu thế kỷ 21. Giá bán của nó được ước tính vào khoảng 130 đến 150 triệu USD. Nhiều năm trước đó, những phiên bản đầu tiên của hệ thống S-300 được Liên Xô triển khai vào năm 1979 với mục đích phòng thủ không phận tại các cơ sở công nghiệp quân sự và hành chính lớn, chống lại máy bay tấn công của đối phương. Nó được nâng cấp rất nhiều trước khi ra mắt phiên bản S-300 PMU-1. Đáng chú ý là đầu đạn tên lửa mới được nâng cấp có sức công phá lớn hơn nhưng kích thước lại nhỏ hơn và cự ly có thể vươn tới 195 km. Đồng thời, một số nguồn tin cho rằng tên lửa S-300 PMU-1 của Việt Nam đã được nâng cấp lên radar của hệ thống tên lửa S-400. Mặc dù có thể bắn nhiều loại mục tiêu khác nhau, từ phổ thông cho tới các loại khó nhằn, thế nhưng đạn của nó thường được để dành cho các mục tiêu chiến lược, ví dụ như máy bay ném bom tàng hình, tên lửa đạn đạo, máy bay trinh sát gây nhiễu điện tử hoặc là máy bay cảnh báo sớm. Đó là các mục tiêu có giá trị hàng trăm triệu, thậm chí tới hàng tỷ USD. Vì như vậy nó sẽ đánh thẳng vào uy thế và danh tiếng của đối phương, đặc biệt là trong bối cảnh đầu đạn tên lửa của S-300 PMU-1 có giá khá chát. Mỗi quả đạn tên lửa 48N6E hay 48N6E2 có thể lên tới hàng triệu đô la. Nếu muốn bắn thoải mái thì nền kinh tế của chúng ta phải phát triển mạnh mẽ hơn nữa. Nó chờ đợi ở chính thế hệ trẻ của người Việt hiện nay. Loại vũ khí thứ 5 vẫn tiếp tục là tên lửa, nhưng lần này là tên lửa đạn đạo. Đến giai đoạn hiện tại, Việt Nam được cho là quốc gia đầu tiên và cũng là quốc gia duy nhất trong khu vực Đông Nam Á sở hữu tên lửa đạn đạo. Đó chính là dòng tên lửa Scud. Tên lửa này khởi nguồn từ tên lửa V2 của Đức Quốc xã phát triển, được Liên Xô mổ xẻ nghiên cứu trong 10 năm trước khi cho ra mắt tên lửa R-11M và NATO gọi nó là tên lửa Scud. Đến năm 1965, bản nâng cấp thế hệ mới mang tên R-17E hay còn gọi là tên lửa Scud thế hệ B đã được Liên Xô công bố. Nó sử dụng bệ phóng di động 9P117 Uragan dựa trên khung gầm xe vận tải hạng nặng MAZ-543. Năm 1979, khi mà quan hệ ngoại giao Việt Nam-Trung Quốc căng thẳng lên đỉnh điểm, Liên Xô đã viện trợ cho Việt Nam 12 xe phóng tên lửa cùng với số lượng đạn tên lửa Scud biên chế đủ cho một lữ đoàn. Phiên bản B có trọng lượng 5,9 tấn, chiều dài 11,25 m, đường kính 0,88 m và có tầm bắn tối đa là 300 km. Tốc độ tối đa mà loại tên lửa này đạt được là tốc độ siêu thanh lên tới 6.100 km/h, độ chính xác lệch tâm mục tiêu vào khoảng 450 m. Một số nguồn tin cho biết, vào năm 1998, Việt Nam đã mua từ Triều Tiên hàng chục quả tên lửa đạn đạo tầm ngắn mang tên Hỏa Tinh 6. Đây là phiên bản sao chép dựa trên nguyên mẫu Scud phiên bản C. Giá của nó được ước tính vào khoảng trên dưới 2 triệu đô la cho mỗi quả. Có lẽ Triều Tiên đã đặt cái tên này với kỳ vọng một ngày không xa họ sẽ bắn tới sao Hỏa. Phiên bản C mà Việt Nam sở hữu có trọng lượng lên tới 6,4 tấn, tốc độ tối đa tương đương với phiên bản B. Tuy nhiên tầm bắn tối đa đã tăng lên gấp đôi, lên tới 600 km với độ chính xác lệch tâm mục tiêu khoảng 700 m. Mặc dù độ lệch là khá cao, tuy nhiên sức nổ của Scud lại rất lớn, đảm bảo ngay cả khi lệch tâm nó vẫn có thể gây thiệt hại cho các mục tiêu. Từ khi được tiếp nhận, Việt Nam đã liên tục có những cải tiến và hiện nay đã tự sản xuất được phần nào nhiên liệu cho loại tên lửa này. Mặc dù đây không phải là loại tên lửa đời mới, tuy nhiên với việc nó là loại tên lửa đạn đạo duy nhất ở Đông Nam Á, Scud vẫn là thứ vũ khí lợi hại trong tay quân đội Việt Nam. Với tầm bắn 600 km, phiên bản C hoàn toàn có thể giúp Việt Nam bao quát hai quần đảo, đó là Hoàng Sa và Trường Sa. Khoảng cách từ đất liền Việt Nam đến hai quần đảo này là từ 250 đến hơn 500 km. Loại vũ khí thứ 6 cần nhắc đến đó chính là tăng thiết giáp. Đây là một trong những lực lượng quyết định sự sống còn trên bộ. Quân đội Việt Nam đã được tăng cường sức mạnh với dàn xe tăng chủ lực T-90S và SK được đánh giá là hiện đại bậc nhất thế giới. Chiếc T-90 SK cơ bản không khác gì so với T-90S, ngoài việc nó được nâng cấp nhẹ về hệ thống liên lạc radio và thiết bị dẫn đường cùng với la bàn. Các cò môi giới xe tăng cho biết mẫu T-90S có giá 6,25 triệu USD một chiếc theo hợp đồng của Nga bán cho Việt Nam,
bao gồm 64 chiếc ký năm 2016 và giao hàng năm 2017 đến 2019 với tổng giá trị là 400 triệu USD. Mức giá trên của xe tăng T-90S mà Việt Nam mua từ Nga là nhỉnh hơn so với mức giá 5 triệu USD một chiếc theo hợp đồng mà Nga bán cho Ai Cập và Algeria. Nguyên nhân của việc chênh lệch này có thể do Việt Nam mua với số lượng ít nên giá cao hơn. Hợp đồng của Algeria là 200 chiếc với tổng giá trị là 1 tỷ USD, còn hợp đồng của Ai Cập thì lên tới 400 chiếc với tổng giá trị là 2 tỷ USD. Thêm nữa là cấu hình xe tăng T-90S mà Việt Nam đặt hàng cũng cao cấp hơn cả về các loại phụ tùng cũng như đạn dược kèm theo. T-90S là phiên bản xe tăng T-90 được sản xuất phục vụ với mục đích xuất khẩu. Nó được cho là không hề thua kém, thậm chí còn có một số điểm vượt trội so với phiên bản T-90A hiện đang là lực lượng nòng cốt trong quân đội Nga. Vũ khí chính của xe tăng T-90S là pháo nòng trơn 2A46M5 cỡ nòng 125mm trang bị hệ thống nạp đạn tự động. Nòng pháo này còn có thể phóng tên lửa chống tăng 9M119 Reflex. Bổ trợ cho khẩu pháo chính là súng máy hạng nặng 12,7mm, súng máy đồng trục 7,62mm. Các loại vũ khí được kiểm soát bởi một hệ thống theo dõi mục tiêu, điều khiển hỏa lực và tính toán đường đạn tự động, kết hợp cùng hệ thống giám sát hồng ngoại, giúp nó khai hỏa chính xác ngay cả trong điều kiện thời tiết xấu hoặc là vào ban đêm. T-90S không chỉ có lớp giáp hàng khủng bằng vật liệu tổng hợp composite, mà nó còn được bao phủ thêm lớp giáp phản ứng nổ RA ở phía ngoài. Lớp giáp này bản chất bao gồm các khối thuốc nổ đặt trong hộp thép bên ngoài giáp chính của xe tăng. Nó sẽ tự động được kích nổ và sử dụng hiệu ứng nổ của thuốc nổ để làm chệch hướng hoặc giảm khả năng xuyên phá của đạn chống tăng. Trái tim của T-90S là động cơ diesel tăng áp V92S2F, công suất 1130 mã lực cho tốc độ tối đa lên tới 65 km/h ở điều kiện đường đẹp thông thoáng. Loại vũ khí thứ 7 thuộc về không quân. Một trong những vũ khí hiện đại nhất của không quân Việt Nam đó chính là dàn chiến đấu cơ hạng nặng Su-30 Mk2. Trước đây Việt Nam sở hữu 36 chiếc, nhưng rất đáng tiếc là một chiếc đã gặp nạn khi đang huấn luyện trên biển cách Nghệ An 25 km, nên hiện nay chỉ còn 35 chiếc. Ngoài việc vươn lên trở thành quốc gia có phi đội tiêm kích hạng nặng đông đảo nhất khu vực Đông Nam Á, với 46 chiếc bao gồm 11 chiếc Su-27SK UBK và 35 chiếc Su-30 Mk2, Việt Nam còn chính thức trở thành nước đang vận hành nhiều Su-30 Mk2 nhất thế giới. Các chiến đấu cơ Su-30 Mk2 được cho là có khả năng chiến đấu trên biển rất tối ưu. Nó kết hợp nhiều công nghệ tác chiến hiện đại của Su-35 khiến cho các lực lượng hải quân phải dè chừng. Su-30 Mk2 có khả năng hoạt động gần như ở mọi loại thời tiết và đang được sử dụng ở rất nhiều nước trên thế giới, trong đó có Việt Nam, Indonesia, Venezuela, Uganda, Trung Quốc, v.v. Loại máy bay này tích hợp hai động cơ AL-31F cho lực đẩy lên tới 132 kN và cùng với việc sử dụng vật liệu tổng hợp composite đời mới giúp cho tốc độ bay đạt tới 2.100 km/h với chân bay đạt tới 17 km. Nó sử dụng 4 thùng nhiên liệu chứa được 10 tấn dầu, cho phép tầm hoạt động lên đến 3.000 km. Theo quảng cáo của các cò máy bay đến từ xứ sở Bạch Dương, hệ thống tác chiến điện tử của Su-30 Mk2 đang được sử dụng những công nghệ tối tân nhất, cho phép phát hiện mục tiêu nhờ các cảm biến cảnh báo sớm cực nhạy tầm xa hàng trăm km. Loại pháo cỡ nòng 30mm của chiến đấu cơ này có tốc độ bắn 1.800 phát mỗi phút, tuy nhiên lại chỉ chứa được 150 viên đạn. Điều này khiến nó có thể nhanh chóng hết đạn chỉ sau khoảng 5 giây khai hỏa. Các loại tên lửa chiến đấu trên Su-30 Mk2 rất đa dạng. Hệ thống tên lửa không đối không cho phép điều khiển 6 tên lửa cùng một lúc, bao gồm 3 loại: dẫn đường bằng hồng ngoại R-73, dẫn đường bằng radar chủ động R-77E, dẫn đường bằng radar bán chủ động R-27. Trong đó một quả tên lửa R-27 nặng gần 250 kg, đầu đạn 40 kg, phạm vi hoạt động 150 km. Tên lửa chống hạm bao gồm hai loại KH-31A và KH-35. Tên lửa không đối đất KH-10P, KH-29T và KH-59ME. Trong đó tên lửa KH-29T có tầm hoạt động từ 10 đến 30 km, đầu đạn nổ 320 kg. Tên lửa này có nhiều hệ thống dẫn đường khác nhau, từ laser, hồng ngoại cho tới vô tuyến. KH-29T chuyên dùng để tấn công các công trình trọng yếu, cơ sở chỉ huy và thậm chí là tấn công luôn các mục tiêu trên biển vì nó đủ sức để phá nát tàu bọc thép lên tới 10.000 tấn. Tên lửa KH-59ME thì còn khủng hơn. Nó nặng gần 1 tấn, có đầu đạn 300 kg với 2 tầng nhiên liệu rắn, giúp đạt tầm xa 200 km.
Vận tốc tấn công là 1.000 km/h, lại được tích hợp hệ thống định vị toàn cầu A737, khiến số phận các mục tiêu của nó thật mong manh. Không chỉ khủng về tên lửa, Su-30 Mk2 còn được trang bị bom dẫn đường laser KAB-500L và KAB-1500L. Bom KAB-500L nặng khoảng nửa tấn, thả từ độ cao 500m tới 5.000m, tốc độ bay là 1.150 km/h, tạo ra sức công phá khủng khiếp. Thế nhưng nó vẫn chưa nhằm nhò gì so với Option 2 là KAB-1500L nặng tới 1,5 tấn. Loại bom này được triển khai thực tế đã gây ra nỗi kinh hoàng hoảng loạn tại chiến trường Syria. Ngoài các vũ khí tấn công, về mặt trận phòng thủ, hai cánh của Su-30 Mk2 được gắn đầy đủ các thiết bị gây nhiễu chủ động rất tối tân. Loại vũ khí này không chỉ giúp bảo vệ sự toàn vẹn lãnh thổ, mà thậm chí còn cho phép tấn công mạnh mẽ thẳng sang lãnh thổ của đối thủ để đáp trả bất kỳ hành động gây hấn nào. Vũ khí thứ 8 thuộc về mặt trận tác chiến không gian mạng. Tất nhiên chúng ta sẽ không đề cập đến bàn phím, chuột hay là bất kỳ thứ gì của anh em cư dân mạng, vì những vũ khí này quá nguy hiểm và manh động đã được bàn luận nhiều trên các phương tiện thông tin đại chúng. Rõ ràng trong xã hội số mà Internet là không giới hạn như hiện nay, một cuộc tấn công mạng hoàn toàn có thể làm tê liệt mọi hệ thống chỉ huy, hệ thống điều khiển tác chiến điện tử, dẫn đến mọi loại vũ khí tối tân đều có thể trở thành những đống sắt vụn. Đây là điều không lấy gì làm vui khi mà trong các kim loại thân thuộc chỉ có giá vàng là tăng, còn thị trường sắt vụn thì có vẻ không mấy khả quan. Vì vậy, việc tác chiến trên không gian mạng là vấn đề sống còn, và thứ vũ khí trên mặt trận đó chắc chắn là trí tuệ của các chuyên gia an ninh mạng hàng đầu trong quân đội Việt Nam, và cũng không thể không kể đến các chuyên gia bảo mật trên cộng đồng mạng với lòng yêu nước mạnh mẽ đang âm thầm cày cuốc mà không phải ai cũng biết họ làm gì. Quân đội Việt Nam nhận thức rất rõ tầm quan trọng trong việc bảo vệ không gian mạng. Vì vậy, Bộ Tư lệnh Tác chiến Không gian mạng, hay còn gọi là Bộ Tư lệnh 86, đã được thành lập vào tháng 8 năm 2017 và là đơn vị trực thuộc Bộ Quốc phòng Việt Nam với nhiệm vụ bảo vệ Tổ quốc trên không gian mạng, chống lại mọi cuộc chiến tranh mạng đang có nguy cơ xảy ra. Ngoài 8 vũ khí nói trên, chắc chắn Việt Nam cũng đang nghiên cứu một loạt các vũ khí hàng khủng khác. Nhưng tất nhiên mọi việc trong quân đội thì phải giữ bí mật, và CSGO cũng xin phép không công bố vì thú thực là CSGO cũng không biết. Trên tất cả mọi loại vũ khí, quan trọng nhất, một sức mạnh không gì ngăn cản được, đó chính là tinh thần dân tộc, ý chí và lòng dũng cảm của người dân Việt Nam. Một thứ tinh thần bất diệt đã được chứng minh không thể chối cãi trong hàng nghìn năm qua. Nếu thấy video này có ích, hãy chia sẻ và cho nó một like. Trên màn hình là một số video hay ho khác dành cho bạn. Hãy lựa chọn nhấn vào nó để tiếp tục thưởng thức. CSGO xin chào và hẹn gặp lại các bạn trong các video tiếp theo.